Hello mọi người ăn tối cùng mình nha. Thì tối nay là mình sẽ ăn mắm xẹp này nha mọi người. Nhìn cái là thấy nó đói bụng tới rồi. Vẫn là chén tô nước mắm này chứ. Có miếng nước đi. Gì nữa là chim thoát muốn mà. Rồi ăn thân đi. Mình kéo. Rau lên nè. Rồi bóc cái chảo nhanh nha, bóc nhanh nha mọi người. Đó. Và mọi người quá. Tuyệt vời. Hồi nãy còn nước lọc quá. Đổ vô luôn nó hơi lạc. Lâu lâu đó bánh xèo ăn nó sướng. Bỏ cái cây vô nè. Miếng gì? Một cái nè, cuốn cái cây hành vô nè. Đẹp không? Mọi người có cái mắm khác với bình thường không? ngon rồi. Rồi. Quá được. Đúng không? Đây là gì đâu? Cái bánh bán không? Mới ăn 2 cái mà muốn no rồi. Một cái nữa nè. Hai cọng hành lên nè. Ăn hành cho nó nam tính. Mà mọi người Đó.
Chắc ăn cái gì nữa không? Hành mua đâu bự vậy? Nhiêu? Mắc không? Mọi người cuốn nữa nha. Ủa, còn ăn cốc. Chắc mình làm cái nữa nha. Đủ mày. Hơi liệu xíu nha mọi người. Và chút một mắm đi. Đang làm thấy cái gì nó có điềm điềm rồi. Cái này ngon nè. Ngon rồi đó. Lá nó ăn nó thơm, nó ăn ha mọi người nè. Biết sao mà mọi người nào mà mọi người đi đâu á không coi nữa. Kêu nè mọi người phải coi. Quá đã mọi người. Rồi, video kết thúc tại đây. Cảm ơn mọi người đã xem. Hẹn gặp mọi người trong clip tiếp theo. Bye bye.